Để chống lại Field Reroll deck, anh em có thể sử dụng Book of Eclipse hoặc Evenly Mark có thể counter Reroll Field rất dễ dàng. Mặt khác anh em có thể sử dụng Imper, hoặc Dominus Puck hoặc Ash vào Duo Dry. Khi đối thủ Norman Summon Ice Reroll, anh em có thể sử dụng Imper, Veiler hoặc Dominus Impulse hoặc Ash để ngăn chặn. Ngoài ra đôi khi Drone cũng tạm ổn khi sử dụng với Reroll. Reroll thường combo theo kiểu counter Nibiru bằng lá Field nên rất khó sử dụng Nibiru để ngăn chặn. Tất nhiên Mark và Moonchami là counter cứng của toàn bộ deck combo rồi. Về sau tôi sẽ không nhắc đến hai lá bài này nữa. Để chống lại Malik deck, anh em có thể sử dụng Lancea hoặc Chaos Hunter để ngăn Malik banish bài. Anh em có thể sử dụng Imper or Veiler vào lá Dormouse hoặc Rabbit. Nếu đối thủ sử dụng TB, anh em có thể Ash vào. Nếu đối thủ sung Apollousa, anh em có thể sử dụng Imper hoặc Ogre chống lại. Nibiru có thể chống lại Malik khi anh em sử dụng đúng thời điểm, còn Drone thì không thể rồi. Để chống lại Ibel deck, anh em cứ đè lá Samsa Lotus, mà negate như sử dụng Imper, Veiler, Ash, Dominus. Ngoài ra khi đối thủ sử dụng lá Field, anh em có thể Ash hoặc Dominus vào. Nếu đối thủ sử dụng Nightmare, anh em có thể sử dụng Ogre. Nếu đối thủ combo bằng Dark Beast, anh em có thể Imper hoặc Veiler vào để chặn. Để chặn Mel deck, Drone là khắc chế siêu cứng của deck này. Ngoài ra khi đối thủ Neptabit, anh em có thể Veiler, Imper vào để chặn đứng. Ngoài ra anh em có thể Ash or Dominus Puck vào lá bài Shadow Squad để chặn combo. Để chặn Blue Eye deck, anh em có thể sử dụng Ash, Dominus vào Wise for Eyes of Blue. Nếu có Imper hoặc Veiler, anh em có thể quăng vào lá Spirit with Eyes of Blue. Cách chặn hiệu quả nhất là anh em có thể Off vào lá True Light. Ngoài ra anh em có thể dùng Bestial Banish Maiden of White ở ghi. Để chặn Snake Eye deck, anh em có thể sử dụng Ash, Dominus, Veiler vào lá Snake Eye Ash. Ngoài ra anh em có thể Ash or Dominus vào lá Requiem để chặn combo Five Simsik của Snake Eye. Anh em có thể Ash or Dominus vào lá Oriro Sinful Spoil nếu đối thủ kích hoạt. Để chặn Magmet deck, Drone và Nibiru là hai lựa chọn ổn nhất. Ngoài ra anh em có thể Ash, Imper, Veiler hoặc Dominus vào lá Alemburn. Nếu đối thủ combo bằng Firewall Defensor, anh em có thể Ash or Dominus vào để chặn combo. Nếu đối thủ sử dụng Bắt Cúc hoặc Summon Wicked, bạn hãy quăng Ash or Veiler vào để chặn đứng combo nhé. Để chặn đứng combo của Memento deck, anh em có thể Imper hoặc Veiler vào Tatsunoko hoặc Twin Dragon. Nếu có Dominus, hãy Dominus vào Memento Sleepy hoặc Memento Fusion. Để chặn đứng combo của Branded deck, anh em có Ash or Dominus vào lá Branded Fusion. Ngoài ra để tránh cho đối thủ lấy Branded Fusion lên tay, anh em có thể Imper, Veiler or Dominus vào lá Aluber. Anh em có thể Dominus or Ash vào lá Diplomat. Để chặn đứng combo của Christian deck, anh em có Osher, Dominus Puck, Ash vào lá Schengen Summon. Anh em có thể Ash hoặc Dominus Puck vào Schengen Cayman. Để chặn đứng combo của Christian deck, anh em có sử dụng Lancea để counter không cho Christian deck banish để ác bài lên tay. Anh em có thể Ash hoặc Dominus, Osher vào Christian Inclusion. Imper or Veiler vào Christian Sunfado. Ash hoặc Dominus vào Christian Trista. Để chặn đứng combo của Voicel Voice deck, anh em có sử dụng Imper or Veiler vào lá Lo. Nếu đối thủ kích hoạt Saphiria, hãy Ash hoặc Dominus vào. Anh em có thể Veiler Imper hoặc Ash hoặc Dominus vào Skull Guardian để chặn combo. Anh em cũng có thể Osher vào Barry of the Voice. Để chặn đứng combo của Game Night Guy deck, anh em có sử dụng Imper or Veiler vào lá Game Night Phantom Quad. Anh em cũng có thể Imper hoặc Veiler hoặc Dominus vào lá Game Night Nepirim. Tương tự có thể làm với Game Armadillo. Anh em có thể Dominus vào lá Game Night Dispersion để chặn combo. Để chặn đứng Labyrinth deck, anh em có sử dụng Ash or Dominus vào lá Welcome Labyrinth hoặc Big Welcome Labyrinth. Nếu đối thủ Summon Arian, hãy Veiler or Imper vào. Để chặn đứng Thelam deck, anh em có sử dụng Imper hoặc Veiler vào lá bài Rhino Head. Anh em có thể làm tương tự với Kid Khan Lot. Để chặn đứng White Forest deck, anh em có sử dụng Ash or Imper, Dominus hoặc Veiler vào Astel,
hoặc Veiler, Imper hoặc Dominus vào lá bài CV. Nếu đối thủ sử dụng Elect, hãy Ace vào lá bài đó. Đối với Centurion deck, anh em có thể Imper Veiler vào các lá bài Centurion Trude, Centurion Primera hoặc Centurion Oscilla. Tất nhiên cả Dominus nữa. Đối với Salamandra deck, anh em có thể Imper Veiler hoặc Ace vào các lá bài Salamandra Orphée, Salamandra Garel, Salamandra hoặc Miragenso. Tất nhiên có thể dùng cả Dominus, nếu anh em có. Đối với Hero deck, Drone chính là khắc chế siêu cứng của deck này. Ngoài ra anh em có thể sử dụng Veiler, Ace, Imper và cả Dominus vào lá bài Vion. Đây là lá bài giúp Hero có lá Polymritan lên tay. Ngoài ra Elemental Nibiru cũng là một lá bài khắc chế rất ổn với deck này. Đối với Raidapoto deck, Drone khắc chế deck này không cho ác bài. Ngoài ra anh em có thể Veiler hoặc Imper vào Rider Knight. Đối với Rikka deck, Drone khắc chế deck này không cho ác bài. Ngoài ra anh em có thể sử dụng Veiler, Imper, Ace hoặc cả Dominus vào lá bài Sunavon Dryad. Anh em cũng có thể làm tương tự với lá bài Aromet Jasmine. Đối với Red Dragon Resonato deck, anh em có thể sử dụng Imper, Veiler hoặc Dominus vào lá bài Bon Affin. Ngoài ra anh em cũng có thể Veiler, Imper hoặc dùng cả Bistio để counteract Rising. Highlight Mastering QT. Declare one monster type. All face-up monsters this card points to become that type until the end of this turn. Yeah, boy. Yeah, boy. When the number of XYZ materials on this card becomes 10, you win the duel. Damn! Anh em nào chưa rành tiếng Anh có thể đến với masterduel.vn. Đây là kênh có dịch toàn bộ card ra tiếng Việt cho anh em tham khảo.